Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 165, ngay khi Hoắc Vũ Hạo và Đường Vũ Đồng ra tay, cả hai đã ngay lập tức khiến quân đoàn hồn sư do Từ Thiên Nguyên chỉ huy hoảng loạn. Tuy nhiên đám người Từ Thiên Nguyên đã rất nhanh bàn bạc và chuyển đổi kế hoạch, đó là dụ Hoắc Vũ Hạo ra tay. Thế nhưng có lẽ Hoắc Vũ Hạo đã đoán trước được tình hình, hắn cùng Đường Vũ Đồng cũng không hề chủ động lộ diện tấn công trực diện. Thay vào đó, Vũ Hạo đã triệu hồi một lượng lớn sinh vật vong linh, cố tình ngụy trang bản thân thành tà hồn sư để thực hiện chiến dịch vây quét. Chiêu thức này có tên là vong linh thiên tai, một trong những hồn kỹ mạnh nhất thuộc vong linh ma pháp mà Y Lão đã truyền lại cho mình. Cũng bởi vậy mà chẳng mấy chốc, một cuộc tấn công cũng liền diễn ra. Ngay khi đám người Từ Thiên Nguyên chủ động giảm phòng ngự để dụ Hoắc Vũ Hạo, thì cũng là lúc Vũ Hạo tấn công vào màn chắn. Cứ thế mà màn chắn bị phá vỡ, kèm theo ngay sau đó khói lửa lập tức ngập tràn. Đồng thời từ phía xa, trong rừng cũng liền xuất hiện sinh vật vong linh do Vũ Hạo triệu hồi, gồm một đám kỵ sĩ không đầu, chiến sĩ xương khô, độc dịch cương thi, cốt long, thi vũ và vô vàn sinh vật kỳ dị khác, tiêu biểu như lực lượng cung thủ tinh linh. Cứ thế trận hỗn chiến diễn ra vô cùng quyết liệt, càng chiến khói lửa nơi đây lại càng bùng lên mãnh liệt, làm thế trận trở nên hỗn loạn. Vừa phòng thủ, đám hồn đạo sư kia vừa gào lớn quát: "Các huynh đệ, dùng hỏa lực phủ kín, ta không tin kẻ địch còn có thể rút lui an toàn." Tuy nhiên ở trong rừng sâu, Hoắc Vũ Hạo lại triệu hồi quân đoàn vong linh vô cùng nhiều, càng lúc số lượng lại càng đông. Nhìn về phía đám người Từ Thiên Nguyên đang rối như tơ vò, Hoắc Vũ Hạo mới nhìn Vũ Đồng nói: "Đám người kia lấy mạng càng nhiều vong linh lại trở về càng nhanh. Thì ra trong toàn bộ bán vị diện vong linh, số lượng sinh vật vong linh gần như là vô tận. Một khi bị tiêu diệt, ngọn lửa linh hồn của chúng sẽ tự động quay trở về bán vị diện vong linh, tiếp tục tái hấp thu năng lượng để ngưng tụ lại thể xác mới. Nói cách khác, những sinh vật vong linh tấn công trên, cho dù có bỏ mạng, thế nhưng chỉ cần ngọn lửa linh hồn chưa bị dập tắt, chúng có thể tái sinh vô hạn." Sự vô lý và bá đạo nhất nằm ở chỗ, trong linh hồn của các sinh vật vong linh này còn ẩn chứa cả sức mạnh quang minh. Vì vậy, ngay cả những hồn sư sở hữu thuộc tính quang minh thần thánh như Diệp Cốt Y cũng hoàn toàn bất lực, không thể thánh hóa được chúng. Bản chất này xuất phát từ việc người sáng tạo ra ma pháp này, Y Lai Khắc Tư, vốn dĩ chính là quang minh chi tử vĩ đại trong thời đại hoàng kim của Thánh Ma Đại Lục. Trước sự xuất hiện của những quái vật đáng sợ, phe địch không khỏi kinh hãi thốt lên nói: "Trời ơi, đây là thứ gì vậy?" Nói rồi đám người kia bắt đầu rơi vào trạng thái hoảng loạn và không ngừng bị đám sinh vật kỳ dị cùng quân đoàn vong linh tấn công, khiến bọn họ gào thét thê thảm. Cũng vì vậy, chẳng bao lâu sau, rốt cuộc đám hồn đạo sư kia đã không chịu nổi nữa. Trên chiến trường, các thành viên của đoàn sư hồn đạo Bestlot bắt đầu phát sinh binh biến. Lý do là vì sau nửa tiếng đồng hồ dốc lực chiến đấu, họ bàng hoàng nhận ra lực lượng vong linh là đánh mãi không hết. Ý nghĩ về một binh đoàn bất tử bất diệt bắt đầu xâm chiếm tâm trí từng hồn đạo sư. Cuộc chiến kéo dài không chỉ bào mòn thể lực mà còn tra tấn dã man về mặt tinh thần. Vốn dĩ sinh vật vong linh đã có ngoại hình tàn ác, tà dị, bất kỳ người bình thường nào khi đối mặt cũng đều nảy sinh cảm giác sợ hãi và căng thẳng tột độ, khiến mức độ tiêu hao tinh thần lực tăng gấp nhiều lần so với các trận chiến thông thường. Trước đó, hai đoàn hồn đạo sư đã liên tục bị Vũ Hạo và Vũ Đồng tập kích nhiều lần, nên tâm lý từ lâu đã như chim sợ cành cong. Khi rơi vào trận địa vong linh, sự hoảng loạn nhanh chóng lan rộng, làm cục diện hoàn toàn mất kiểm soát. Để cưỡng chế ổn định lại tình hình, đoàn trưởng đoàn hồn đạo sư Hoàng Long Từ Thiên Nguyên đã phải tàn nhẫn tự tay hạ sát 6 hồn đạo sư nổi loạn nhằm răn đe. Đến cuối cùng, cả hai vị đoàn trưởng phe địch đã hoàn toàn mắc bẫy. Họ tức giận thốt lên quát: "Đồ khốn, ta hiểu ra hết rồi." Trong góc nhìn của họ, đối phương tập hội đủ cả 3 yếu tố. Đầu tiên là nắm giữ pháo phân giải cấp 9, tiếp theo là có khả năng triệu hồi sinh vật vong linh, thứ ba là bản thân sở hữu thực lực của một siêu cấp đấu la. Kẻ duy nhất trên đời có thể đáp ứng cùng lúc cả 3 điều kiện này không ai khác chính là Thánh Linh Giáo. Ngay cả khi bỏ qua yếu tố sinh vật vong linh, hai vị đoàn trưởng vẫn nghi ngờ đối phương là người phe mình. Bởi lẽ pháo phân giải cấp 9 là vũ khí tối mật của Nhật Nguyệt Đế Quốc. Ngay cả quân đoàn của họ còn chưa được trang bị thì 3 đại đế quốc nguyên bản hay Sử Lai Khắc lại càng không thể có. Tuy nhiên, dù có nghĩ nát óc, họ cũng không thể ngờ rằng trình độ công nghệ hồn đạo của Đường Môn giờ đây đã phát triển vượt bậc, đủ sức sánh ngang với Minh Đức Đường. Chỉ có thể cảm thán rằng đụng độ phải Hoắc Vũ Đạo thì coi như phe địch cũng đã được hưởng phúc rồi. Cứ thế mà tấn công để đổ tội của Hoắc Vũ Đạo cho Thánh Linh Giáo đã thành công, khiến đám người kia còn sống nhưng lại hoảng loạn. Đồng thời Vũ Hạo còn không lấy mạng hết đám người kia để chúng trở về báo tin, gây chia rẽ tình hình nội bộ của Nhật Nguyệt Đế Quốc. Vậy thì liệu rằng tiếp theo trận chiến sẽ có những diễn biến gì hấp dẫn? Theo dõi tiếp tập 167 trên kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.